Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Gần đây mình thấy có nhiều món ăn được chế biến từ cơm nguội rất hay. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn dùng cơm nguội để làm thành món chả cá viên chiên nha. Dĩ nhiên sẽ hoàn toàn không có cá thật, nhưng chúng ta sẽ cố gắng làm sao cho hình thức và hương vị gợi nhớ đến món cá viên chiên nhất có thể. Thành phẩm bắt mắt giống như cá viên thật. Một chút bí quyết sử dụng nguyên liệu mà ai cũng có để mô phỏng lại mùi cá viên, không kém hấp dẫn so với hàng thật đâu. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm đăng ký để theo dõi những video nấu ăn mới nhất của mình. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mà mình hay sử dụng dưới phần thông tin mô tả của video nha. Trước tiên mình cắt nhỏ hành lá này ra để lát nữa mình trộn vào trong bột nha các bạn. Ở đây mình có 250g cơm nguội. Cơm nguội dẻo mà các bạn hay ăn đó. Trước tiên mình đem đi xay nhuyễn. Mình cho cơm vào trong máy xay, cho thêm chút nước vào để xay cho dễ nha. Xay càng nhuyễn thì càng ngon đó các bạn. Bạn nào không có máy xay thì mình có thể dùng ráp nhựa hoặc túi đựng thực phẩm đó, bọc vào một cái chày rồi mình giã nhuyễn nha. Giã sao cho nó mịn và dẻo lại là được. Cơm đã xay xong thì mịn dẻo như thế này nè các bạn. Mình cho cơm vừa xay vào trong thố để trộn bột luôn nha. Rắc một ít bột dưới đáy thố cho đỡ dính đó. Rồi mình cho hết cơm nguội đã xay vào. Tiếp theo là mình cho 50g bột mì và 25g bột chiên giòn vào trộn đều lên. Bạn nào không có bột chiên giòn mình có thể thay thế bằng bột mì cũng được ha. Sau đó mình cho thêm 2 gói gia vị nêm mì tôm vào. Mùi đặc trưng của gói gia vị nêm này sẽ làm cho chả cá viên cơm nguội của mình giống chả cá thật hơn. Gia vị này thì quá dễ tìm ha, bảo đảm nhà bạn nào cũng có luôn. Cho thêm nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu. Trộn đều rồi mình tiếp tục cho thêm 2 muỗng canh hành lá. Tùy các bạn thích ăn nhiều hay ít nha. Hành lá rất thơm luôn đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho 2 cái trứng gà vào trong bột luôn và mình trộn đều lên. Lúc này bột hơi ướt thì mình cho thêm khoảng 50g bột mì nữa. Mình trộn đến khi bột nó hòa quyện với nhau nha. Cuối cùng là mình cho thêm nửa muỗng canh dầu ăn vào và mình trộn đến khi bột nó quyện lại thành một khối như thế này nha. Bột nó sẽ còn hơi ương ướt nhưng cũng đứng bột thành khối là được. Đừng thêm nhiều bột mì quá, thành phẩm cá viên của mình nó sẽ bị khô đó các bạn. Rồi mình để bột nghỉ khoảng 20 phút. Sau đó thì mình bắt một cái chảo lên bếp để chiên nha. Cho dầu ăn vào và mình đợi cho dầu nóng. Thử đũa thấy dầu sôi như thế này là được. Có 2 cách bắt viên chả cá. Cách thứ nhất là bạn dùng túi bắt bông kem á, hoặc túi đựng thực phẩm, cho bột vào túi. Và mình cắt đáy hình tròn vừa phải. Sau đó mình bóp bột ra và mình dùng kéo cắt trực tiếp cho vào chảo dầu như thế này. Cách này thì làm rất nhanh và sạch nhưng khuyết điểm là viên chả cá sẽ không được tròn lắm đó các bạn. Mình chiên ở lửa trung bình ha. Còn cách thứ hai thì các bạn có thể bắt chả cá trực tiếp bằng tay. Bột sẽ khá là dẻo và dính nên mình sẽ thấm ướt tay bằng nước. Sau đó mình lấy bột sẽ không bị dính nữa nha. Mình vo viên nhanh tay rồi mình cho vào chảo dầu nóng luôn. Làm nhanh tay thì chỉ một chút là xong rồi các bạn. Viên chả cá tròn nhìn rất là giống chả cá viên thiệt đó các bạn. Wow, mùi thơm bốc lên thơm lắm luôn. Giống như mùi cá viên chiên thiệt đó các bạn ơi. Nhớ là luôn trở đều và để ý là màu chuyển vừa vàng là mình vớt ra ngay nha các bạn. Mình chiên ở lửa vừa đến khi chả cá có màu vàng nhẹ như thế này là được rồi. Mình đừng chiên ở lửa lớn quá sẽ dễ bị cháy đó nha các bạn. Mình vớt mấy viên cuối cùng ra luôn nè. Vậy là mình đã hoàn thành xong món cá viên chiên bằng cơm nguội này rồi. Bây giờ mình cùng bày ra đĩa và thưởng thức chung với tương ớt nha các bạn. Những viên chả cá viên chiên vàng nhẹ, mềm nhưng cũng khá là dai. Cắt ra bên trong cũng khá dẻ, giống hình thức với chả cá thật đó các bạn.
Khi ăn, chả cá cơm nguội mềm và thơm. Nhớ chấm thêm tương ớt khi tất cả hòa quyện với nhau, giống như cảm giác ăn chả cá thật lắm. Đỡ nhớ chả cá viên. Không ra hàng ăn được hay là không có dự trữ sẵn đó, làm món này cho các bạn nhỏ ăn vặt ở nhà, các bạn sẽ rất là thích đó. Các bạn cùng vào bếp làm thử món ăn này xem sao nha. Nhớ để phản hồi dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu bún thịt viên. Bún thịt viên không cần xương heo nha, chỉ với vài cái đầu tôm và một ít tôm khô, cho ra vị ngọt ngào thanh mát không kém phần hấp dẫn đâu các bạn. Không có mỡ nữa, không sợ mập, ít tốn thời gian nữa nè, dễ nấu, ăn mọi bữa trong ngày, có thể thay cho bữa ăn chính luôn. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi nửa muỗng canh dầu. Tiếp theo mình sẽ cắt đôi 3 củ hành tím lớn khoảng 30g. Rồi cho vào nồi phi cho thơm và hơi vàng. Sau đó mình sẽ cho đầu tôm vào rang. Đầu tôm và tôm khô này mình đã rửa sạch và để khô rồi mới rang nha. Vì đầu tôm của mình quá ít đó, nên mình sẽ dùng thêm tôm khô nữa nha. Khi thấy đầu tôm chuyển màu thì mình tiếp tục cho 70g tôm khô vào rang cùng. Nhớ là mình rang với lửa nhỏ nha các bạn. Rang cho đến khi đầu tôm và tôm khô săn lại và mình nghe mùi thơm là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào nồi 3,5 lít nước. Sau đó cho hành tím nướng. Thêm nửa củ hành tây lớn khoảng 200g. Nếu củ nhỏ thì các bạn dùng 1 củ nha. Và thêm vào 1/3 muỗng canh muối và 20g đường phèn. Khi nước sôi lên thì các bạn hớt sạch bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và nấu cho tôm và đầu tôm ra nước ngọt. Không cần đầy nắp nha các bạn. Trong khi chờ đợi mình sẽ sơ chế các nguyên liệu khác. Đầu tiên thì mình băm nhỏ 1 củ hành tím. 3 tép tỏi mình cũng cắt và băm nhỏ ra luôn. Sau đó xắt hành lá để làm rau nêm. Rồi mình xắt thêm một ít ngò rí nữa ha. Dùng một trái cà chua chín. Băm nhỏ ra như thế này. Mình cắt muối cao khoảng 4 đến 5 trái cà chua. Bây giờ mình sẽ đi xào cà chua ha. Cho vào chảo khoảng nửa muỗng canh dầu. Thêm vào nửa muỗng canh hành tỏi phi thơm. Tiếp đến mình cho cà chua băm vào xào chín. Rồi mình cho ra chén. Sau đó mình cho cà chua cắt muối cao vào, mình xào sơ qua trong vòng 1 phút. Quay lại với nồi nước lèo thì mình cho cà chua băm mới xào vào trong nồi này luôn để lấy vị chua nhẹ và đồng thời cho nước lèo mình có màu đỏ tự nhiên của cà chua. Và mình tiếp tục nấu cho nước sôi riu riu như thế này ha các bạn. Để làm topping cho món bún, ở đây mình có 350g thịt heo xay. Mình cho vào thố. Tôm sau khi đã lấy phần đầu để nấu nước lèo đó, thì còn phần thịt thì mình lột vỏ, rửa sạch và băm ra. Được 150g thịt tôm, mình cho vào luôn. Ướp gia vị gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh hành tím và tỏi băm. Trộn tất cả lên cho đều. Rồi mình dùng tay đập mạnh vài cái xuống cho thịt nó dẻo ha. Thấm một ít dầu vào tay. Lấy một lượng nhân vừa đủ rồi mình vo viên. Các bạn có thể dùng muỗng múc viên cũng được, tùy theo ý thích nha. Quay lại nồi nước lèo thì sau khi đã nấu được 35 phút, bây giờ mình dùng vật lưới để vớt bỏ hết mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước lèo cho trong ha. Và mình châm thêm một ít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Mình sẽ chuẩn bị nêm gia vị luôn. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường,
2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Sau đó mình cho thêm một ít nước lèo vào khuấy đều. Tiếp theo thì mình sẽ cho những viên thịt vào nồi trước, rồi thêm cà chua vào sau cùng. Rồi mình đổ gia vị đã pha lúc nãy vào đây luôn. Khuấy lên cho tan gia vị. Khi thịt nổi lên là đã chín rồi các bạn. Mình khuấy đều và nếm thử lại. Mình thấy rất là vừa miệng luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Thêm vài đầu hành lên mặt để cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bún thịt viên đơn giản và nhanh gọn rồi. Cho bún ra tô nè. Cho hành ngò và một ít tiêu nữa. Chan nước lèo nóng hổi với vài viên thịt cùng với cà chua. Rồi mình ăn kèm với giá và một ít rau thơm. Bạn có thể thêm rau muống bào tùy theo ý thích nha. Cho thêm vài lát ớt nữa nè. Các bạn xem nước lèo trong chưa nè? Không có váng mỡ từ xương hàm. Màu hồng tự nhiên của cà chua, thơm nhẹ mùi tôm. Vị ngọt thanh và chua nhẹ của cà chua rất là hấp dẫn. Không ngấy nè, độ ngọt không thua gì nước lèo hầm từ xương đâu nha các bạn. Cà chua mềm nhưng không bị nhũng. Viên thịt thơm ngọt, vị vừa vặn lắm. Đơn giản vậy thôi nhưng ăn rất là bắt. Cả nhà mình ai cũng thích cách nấu này. Vừa đỡ tốn thời gian, vừa ít béo, tốt cho sức khỏe nữa. Bạn thử nấu theo cách này cho gia đình nhé. Chắc chắn ai cũng thích đó. Bạn có biết cách chiên cơm này chưa? Đổ trực tiếp lòng đỏ trứng vào cơm trắng rồi trộn lên. Tuy nhiên không chỉ có vậy đâu nha. Còn thêm vài bí quyết nhỏ nữa mình sẽ chia sẻ rõ ràng qua video này để thành phẩm cơm chiên Dương Châu mềm thơm, tơi xốp từng hạt mà không bao giờ vón cục. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Khi chiên cơm mình sẽ chuẩn bị phần nguyên liệu để chiên cùng cơm nhé. Lạp xưởng thì mình cắt nhỏ thành hình hạt lựu. Cắt đều nhau để dễ ăn và đẹp mắt hơn nha các bạn. Dùng lạp xưởng mai quế lộ cho thơm ha. Xúc xích các bạn cũng cắt nhỏ hạt lựu luôn. Bạn nào không thích ăn xúc xích thì mình có thể thay thế bằng thịt xá xíu ha. Cà rốt thì mình cũng cắt hạt lựu luôn nè. Dùng khoảng 100g nha. Hành tím và tỏi thì mình băm nhuyễn để qua một bên. Lát mình xào ha. Nước. Dùng 3 quả trứng gà để chiên cơm được ngon và đẹp nha. Mình tách riêng lòng đỏ và lòng trắng trứng ra ha. Cho vào lòng đỏ nửa muỗng cà phê hạt nêm. Còn tô lòng trắng thì mình cho nửa muỗng cà phê hạt nêm. Và 1 muỗng canh nước đánh tan. Cơm để chiên thì mình sử dụng cơm bình thường hay nấu ở nhà. Mình múc ra tô để nguội hoặc các bạn dùng cơm nguội cũng được. Bây giờ mình cho vào tô hết chỗ lòng đỏ này nha. Thêm vào 1 muỗng canh rưỡi dầu màu điều. Sau đó trộn đều lên cho màu áo hết vào chỗ cơm. Để chiên cơm được giòn như ở một số nhà hàng bán thì mình sử dụng cơm nguội còn dư phơi khô đem chiên phồng lên nha các bạn. Đợi dầu nóng già rồi mình bỏ cơm vào chiên nè. Cơm phồng lên thì mình đảo sơ rồi vớt ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình đi chiên cơm. Mình dùng chảo to sâu lòng để dễ trộn ha. Cho vào chảo một ít dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho 1 phần hành tỏi băm vào phi thơm. Sau đó thì mình cho tôm vào.
xào cho săn. Và mình nêm vào 1/4 muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê tiêu. Xào cho chín với lửa vừa. Rồi đổ tạm ra đĩa ha. Mình dùng lại cái chảo này luôn, cho hết lạp xưởng, xúc xích và cà rốt vào. Xào chín nha các bạn. Cuối cùng mình cho đầu cô ve vào. Tiếp tục mình dùng lại chảo này và thêm một ít dầu nữa. Dầu nóng thì mình cho hết chỗ hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Rồi mình cho cơm vào chiên với lửa vừa. Đảo đều tay cho các hạt cơm chín đều và tơi ra ha. Trứng chín là hạt cơm nó tơi ra liền à các bạn. Bây giờ mình nhanh tay cho hết cái chỗ lòng trắng vào luôn. Đảo đều đến khi phần trứng chín hết ha. Nêm thêm vào 2 muỗng cà phê hạt nêm nữa, mình trộn đều lên. Tùy theo khẩu vị gia đình, mình có thể nêm nhạt hơn để khi ăn mình rưới thêm nước tương nha các bạn. Sau đó thì mình cho hết cái phần rau củ và lạp xưởng ta xào lúc nãy vào, trộn đều lên khoảng 2 phút nữa. Xong rồi, mình tắt bếp và cho một phần cơm chiên giòn và tôm vào, đảo đều lên. Trang trí thêm vài lát dưa leo ăn kèm nữa. Món cơm chiên Dương Châu đã hoàn thành rồi đấy các bạn. Hấp dẫn quá phải không nè? Nhìn là muốn ăn liền luôn á. Cơm vàng, áo điều trứng rất thơm và đặc biệt là hạt cơm tơi xốp từng hạt rất mềm không hề bị khô. Ăn kèm với bát canh súp nữa sẽ rất hợp. Các bạn cùng vào bếp làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức nha. Hôm trước mình làm món tôm sấy dẻo, mình còn dư lại rất nhiều đầu tôm và vỏ tôm. Bỏ đi thì rất là phí, nên hôm nay mình đem đi làm muối tôm nha. Hãy cùng mình vào bếp làm muối tôm tại nhà đơn giản để dùng chấm với trái cây, trộn bánh tráng hay là làm gia vị nêm nha. Muối tôm có vị mặn dịu, cay cay và hương tôm vô cùng kích thích vị giác. Muối tôm tự làm rất thơm mùi tôm tươi, điều chỉnh được độ cay theo ý thích, vệ sinh an toàn, bảo quản được lâu, không bị chảy nước. Nào hãy cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Đây là phần vỏ tôm sau khi mình đã làm món tôm sấy dẻo. Mình thu được 600 g vỏ tôm và đầu tôm. Bạn có thể tham khảo cách làm tôm sấy dẻo rất ngon. Mình có để link bên dưới video dưới phần mô tả nha các bạn. Phần đầu tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và một chút rượu để loại bỏ mùi tanh của tôm. Sau đó để ráo nước. Bây giờ mình đi rang trên chảo nha. Cho tôm vô và mình đảo đều trên lửa nhỏ cho đến khi vỏ tôm thật khô. Khi bóp vào thì vỏ tôm nó vỡ vụn ra là được nhé các bạn. Các bạn có thể đem sấy vỏ tôm trong nồi chiên không dầu hoặc là lò nướng hoặc là lò sấy cũng được ha. Việc sấy khô vỏ tôm rất là quan trọng. Để thành phần muối tôm của mình không bị chảy nước hay vón cục thì các bạn nên rang hoặc sấy cho nó thật là khô nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị ớt sừng chín đỏ như thế này. Ớt này rất là ít cay, chủ yếu là để tạo màu cho đẹp mắt. Mình chuẩn bị thêm cả ớt chỉ thiên để tạo vị cay nha các bạn. Tùy độ ăn cay của các bạn mà các bạn gia giảm lượng ớt cho phù hợp ha. Cắt nhỏ ớt sừng và ớt chỉ thiên, bỏ hạt. Sau đó cho vào máy xay nhuyễn.
Bước này giúp ớt dễ hòa quyện vào các nguyên liệu khác khi mà mình làm muối tôm. Chuẩn bị thêm 15 gram tỏi, bóc vỏ và xay chung với ớt luôn nha. Tỏi sẽ tạo nên hương vị thơm đặc trưng cho muối tôm. Tiếp theo thì mình cho vào 160 gram muối hột vào chảo rang khô trên lửa vừa nha. Mình dùng muối biển, muối hột như thế này, mình không dùng muối tinh nha các bạn. Rang muối cho đến khi muối khô hoàn toàn như thế này. Việc rang muối như thế này làm giúp giảm độ ẩm, bảo quản muối tôm được lâu hơn. Và mình dùng muối hạt để giảm bớt vị mặn gắt của muối thô. Muối sau khi rang cũng cần được để nguội hoàn toàn trước khi trộn với các nguyên liệu khác. Đừng để muối nóng quá có thể làm ẩm hỗn hợp và ảnh hưởng đến chất lượng cuối cùng của muối nha. Sau đó mình sẽ đi xay vỏ tôm và muối hột cho nhuyễn. Mình để riêng nha, xay bằng 2 cối. Nếu bạn xay bằng 1 cối thì nhớ lưu ý là mình xay nhuyễn nguyên liệu khô trước rồi đến nguyên liệu ướt sau. Tức là muối trước rồi đến vỏ tôm rồi mới xay hành tỏi ớt nha các bạn. $30 gram bột ngọt. Cuối cùng mình trộn tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị. Cho vỏ tôm đã xay nhuyễn vào chảo. Sau đó đến muối hạt. Thêm 40 gram đường. Bạn nào không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua ha. Trộn hết chỗ hành tỏi ớt đã xay vào. Đặt hỗn hợp này lên chảo. Sấy trên lửa nhỏ. Lưu ý là mình đảo đều tay để hỗn hợp không bị cháy và các nguyên liệu nó hòa quyện vào như thế này ha. Sấy cho đến khi muối tôm khô hoàn toàn nha. Bây giờ muối có màu đỏ cam đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn lắm luôn. Sau khi muối tôm đã khô hoàn toàn, bạn nên bảo quản trong hũ thủy tinh hoặc là lọ kính để giữ được độ giòn ha và hương thơm lâu nữa. Đặt hũ muối tôm ở nơi khô ráo thoáng mát để tránh ẩm mốc. Với cách làm và những lưu ý trên, bạn đã có ngay được một món muối tôm thơm ngon đậm đà, bảo đảm vệ sinh an toàn sức khỏe nữa. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món muối tôm tự làm tại nhà rồi. Muối tôm này các bạn có thể chấm cùng với trái cây, làm gia vị cho các món nướng hay đơn giản là rắc lên các món khác đều ngon tuyệt. Chúc các bạn thành công và tận hưởng niềm vui khi tự tay làm được muối tôm ha. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm cơm cháy chà bông kiểu mới bằng cách rất nhanh mà không dùng cơm nguội, kết hợp với nước sốt siêu ngon, có thể áp dụng cho nhiều món ăn vặt khác nữa nha. Miếng cơm cháy chà bông kiểu mới, mặn mặn ngọt ngọt lại giòn ngon hấp dẫn, thơm mỡ hành lắm các bạn. Nào mình cùng vào bếp làm ngay nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên thì mình sẽ đi sơ chế những nguyên liệu này trước nha. Tỏi mình dùng khoảng 4 tép nhỏ, đập dập và băm nhuyễn ra. Ớt thì các bạn dùng ớt chỉ thiên hoặc là ớt sừng đều được nha. Mình đã bỏ hạt rồi, sau đó mình cũng băm nhỏ ra luôn nè. Hành lá thì mình xắt nhỏ ra để làm mỡ hành. Bây giờ mình đi làm sốt nước mắm nha các bạn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi cho dầu nóng lên thì mình cho tỏi vào phi thơm. Sau đó mình cho ớt vào. Tiếp đó cho vào hỗn hợp 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt và 2 muỗng canh nước. Khuấy đều lên. Lượng nước mắm và đường tỷ lệ là 1:1, rất dễ nhớ phải không các bạn? Rồi các bạn mở lửa nhỏ, đun sôi hỗn hợp lên. Đến khi mà hỗn hợp nó sánh như thế này là được nè. Mình tắt bếp luôn. Tiếp theo thì mình sẽ đi chiên bánh hỏi nữa là xong. Cho dầu vào chảo nè. Mình dùng nhiều dầu một chút cho dễ chiên nha các bạn. Bật bếp và đợi dầu nóng nè. Để thử dầu xem đã đạt độ nóng chưa đó, thì các bạn cho một miếng bánh hỏi khô nhỏ vào để chiên.
Lập tức bánh phồng lên như thế này là được rồi nè các bạn. Bây giờ thì mình cho bánh hỏi khô vào chiên nha. Bánh phồng lên rất là nhanh luôn nè. Nhanh tay trở mặt và mình dùng đũa nhúng bánh xuống dầu để bảo đảm là bánh nở đều và không bị cong bánh đó. Sau đó thì mình vớt ra để nghiêng ở trên giấy thấm dầu cho bánh ráo dầu nha các bạn. Và mình tiếp tục chiên lần lượt cho đến hết luôn nha. Bánh hỏi khô này á, các bạn tìm mua trong siêu thị hoặc ở những cửa hàng tạp hóa lớn sẽ có. Nếu bạn ở nước ngoài thì mình tìm mua ở chợ Việt Nam bán rất là nhiều luôn nha. Để làm mỡ hành thì các bạn cho hành lá sắc nhuyễn vào một cái tô như thế này. Sau đó mình rưới ngay dầu nóng lên hành là xong. Cuối cùng thì mình rưới nước sốt lên bánh hỏi. Trải đều lên mặt bánh như thế này. Rồi mình thêm một chút mỡ hành nữa. Và một ít chà bông. Vậy là món bánh hỏi chà bông của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Miếng bánh hỏi giòn rụm luôn các bạn ơi. Thơm mùi mỡ hành với nước sốt mặn mặn, ngọt ngọt, thơm thơm và cay nhẹ nữa, ngon khó cưỡng luôn. Hoặc các bạn có thể dùng bánh hỏi chiên giòn chấm với nước sốt ăn trực tiếp luôn cũng rất là ngon nha. Món này các bạn có thể dùng bánh hỏi khô hoặc là cơm nguội ép thành miếng phơi khô rồi mình chiên giòn cũng ngon lắm. Chúc các bạn thành công với món bánh hỏi chà bông chiên giòn hấp dẫn này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.